们、先生们，列车运行前方到站是九江车站。Ladies and gentlemen, our train will soon arrive at 九江 Railway Station. Mến chào tái ngộ cùng các bạn đã ghé qua kênh Su đó đây. Tiếp tục hành trình khám phá Trung Quốc. Hôm nay mời các bạn cùng mình đến thăm thành phố Cửu Giang nhé. Với lịch sử hơn 2.200 năm, Cửu Giang sở hữu tài sản lịch sử và bản sắc văn hóa lâu đời. Đến đây để tham quan chùa Đông Lâm là nơi đã khai sinh ra Phật giáo Tịnh Độ. Chiêm ngưỡng tượng Phật A Di Đà là bức tượng Phật A Di Đà lớn nhất Trung Quốc. Đồng thời chúng ta cũng có dịp hóa thân thành thi nhân Lý Bạch để cảm nhận được tâm tư của ông khi đứng trước dòng thác đang cuồn cuộn chảy và vẻ đẹp sơn thủy hữu tình của núi Lư Sơn, nơi mà ông đã từng ví rằng nó tựa như dải ngân hà lạc xuống từ 9 tầng mây. Hãy đến Cửu Giang một lần để biết vì sao nó là một trong những thành phố quan trọng của tỉnh Giang Tây và ghi nhớ tên vùng đất xinh đẹp này vào danh sách những thành phố cần khám phá trên lãnh thổ Trung Hoa nhé. Cửu Giang là một thành phố cấp tỉnh trực thuộc tỉnh Giang Tây, nằm ở phía bắc tỉnh Giang Tây, tại nơi giao nhau của 4 tỉnh gồm Giang Tây, Hồ Bắc, Hồ Nam và An Huy. Địa hình của thành phố Cửu Giang tương đối phức tạp, nhiều đồi núi, kết hợp mạng lưới các hồ nước ngọt và các sông đổ về. Thành phố này chạy dọc bên bờ Đông Nam thuộc trung lưu sông Dương Tử, nên nó cũng trở thành thành phố cảng trung tâm của khu vực này. Và đây cũng là một trong 5 thành phố đầu tiên dọc sông Dương Tử, mở cửa với thế giới bên ngoài Trung Quốc, ngay cả khi Trung Quốc trong giai đoạn bế quan tỏa cảng trong quá khứ. Cửu Giang vẫn hoạt động với sứ mệnh là thành phố kết nối với bên ngoài Trung Quốc trong trường hợp cần thiết. Bởi vì trong lịch sử, nơi đây từng là một trong 3 chợ trà và một trong 4 chợ gạo lớn ở Trung Quốc. Nó được xem là chợ đầu mối, nơi tập trung để thu mua và phân phối trà và gạo để vận chuyển chúng từ Trung Nguyên và các vùng đồng bằng trung lưu sông Dương Tử đến các tỉnh đồng bằng hạ lưu sông Dương Tử và cả bên ngoài Trung Quốc. Ngoài ra, một phần diện tích của thành phố Cửu Giang bao bọc lấy phần thượng nguồn của hồ Bà Dương từ sông Dương Tử chảy vào. Hồ Bà Dương là hồ nước ngọt lớn nhất Trung Quốc và cũng là hồ nước lớn thứ hai ở Trung Quốc. Diện tích của nó chỉ xếp sau hồ Thanh Hải ở cao nguyên Thanh Hải, Tây Tạng.
vì sự thuận lợi của vị trí địa lý từ sông Dương Tử và hồ Bà Dương mang lại, nên Cửu Giang trở thành trung tâm giao thông toàn diện quốc gia, là thành phố vệ tinh kết nối giao thông của 4 tỉnh Giang Tây, Hồ Bắc, Hồ Nam và An Huy. Đồng thời nó cũng là vùng chuyển tiếp cho sự phát triển của các vùng ven biển phía Đông và khu vực miền Trung cũng như miền Tây Trung Quốc. Ngược dòng lịch sử, Cửu Giang từng được gọi với nhiều danh xưng khác nhau như Tầm Dương, Sài Trại, Giang Châu, vân vân. Những di tích khai quật tại đây đã cho biết rằng Cửu Giang đã bắt đầu phát triển xã hội từ thời nhà Thương và trở nên nhộn nhịp dần từ thời Xuân Thu, Chiến Quốc. Trải qua nhiều sự thay đổi từ các triều đại trong lịch sử phong kiến Trung Quốc, đến nay Cửu Giang là một thành phố cấp tỉnh thuộc quyền quản lý của tỉnh Giang Tây. Tính đến năm 2023, thành phố Cửu Giang có 3 quận, 7 huyện và 3 thành phố cấp huyện trực thuộc, gồm có thành phố Thụy Xương, thành phố Lư Sơn và thành phố Cộng Thanh Thành. Tổng dân số thường trú của thành phố Cửu Giang hiện tại là hơn 4,5 triệu người. Trong lòng thành phố Cửu Giang là một tổ hợp các hồ nước ngọt vừa và nhỏ, do địa hình xung quanh đồi núi, chính giữa là đồng bằng nằm dọc sông lớn, có nhiều chỗ trũng, là nơi thích hợp để tích tụ nguồn nước từ nhiều nơi đổ về, nên nói thành phố Cửu Giang là thành phố của nước và không bao giờ thiếu nước. Mà trong dân gian, người ta xem nước là tài lộc, nơi mà có nguồn nước hội tụ về, được xem là vùng đất thịnh vượng và có phong thủy tốt. Có 2 hồ nước đã mang lại vẻ đẹp cảnh quan cho trung tâm thành phố Cửu Giang, đó là hồ Bát Lý và hồ Thất Lý, nằm ở khu vực phía tây thành phố này. Hồ Bát Lý đẹp và thơ mộng, phía bắc hồ giáp với sông Dương Tử, phía nam hồ là hồ Thất Lý. Hồ Bát Lý và hồ Thất Lý nằm cạnh nhau, ở giữa có một đại lộ lớn cắt ngang, chia thành 2 nửa mặt nước hồ, nửa phía bắc 8 dặm gọi là Bát Lý, nửa phía nam 7 dặm gọi là Thất Lý. Có những con đường, 2 bên là hàng cây xanh cổ thụ, chúng được xây dựng trên các con đê nhân tạo nằm trong lòng hồ. Nó được quy hoạch vừa có tác dụng lợi ích hỗ trợ giao thông, rút ngắn đoạn đường di chuyển từ bờ hồ bên này sang bờ hồ bên kia, cũng vừa tạo ra cảnh quan đô thị, phục vụ cho tiện ích cộng đồng và du lịch. Mà những con đê này còn đóng vai trò quan trọng là lọc nước và điều tiết lượng nước cao thấp, cũng như kiểm soát lũ vào mùa mưa.
xung quanh hai hồ là bến thuyền, công viên ven hồ có lối đi nối dài, vỉa hè rộng và trồng nhiều cây xanh. Những đại lộ chạy dọc quanh hồ và những cây cầu trên các con đê nhân tạo nối liền hai bờ hồ là nơi tuyệt vời nhất để tản bộ hoặc đạp xe, ngồi xe điện hóng mát để ngắm cảnh và thư giãn. Hồ Bác Lý và Hồ Thất Lý làm cho trung tâm thành phố Cửu Giang có một tầm nhìn mở, đô thị hiện đại và rộng lớn nhưng thoáng đãng, không chật hẹp. Trong sự trẻ trung nhộn nhịp cũng có sự từ tốn và đầm thắm. Mặt nước hồ êm đềm và mát mẻ, thành phố Cửu Giang mang lại cho chúng ta cảm giác hết sức bình yên trong chính sự thịnh vượng và đầy đủ. Tại Cửu Giang hiện nay có hai cây cầu bắc qua sông Dương Tử là cầu Cửu Giang Dương Tử Đại Kiều và Cửu Giang Dương Tử Nhị Kiều. Đây là cầu nối giao thông quan trọng kết nối tỉnh Giang Tây, Hồ Nam với tỉnh Hồ Bắc và An Huy. Cầu Cửu Giang Dương Tử Đại Kiều là thành tựu thứ ba trong lịch sử xây dựng cầu đường của Trung Quốc, gồm có cầu sông Dương Tử Nam Kinh, cầu sông Dương Tử Vũ Hán và cầu sông Dương Tử Cửu Giang. Thời gian xây dựng và hoàn thành của ba cây cầu này là liên tiếp và gần như tương đương nhau. Cầu Cửu Giang Dương Tử Đại Kiều được khởi công vào tháng 12 năm 1973 và hoàn thành vào tháng 1 năm 1993. Cầu được thiết kế 2 tầng kết hợp đường sắt và đường bộ với tổng chiều dài là 4.460 m cầu đường bộ và 7.675 m cầu đường sắt. Tầng trên của cầu là đường bộ có tốc độ thiết kế là 60 km/h. Tầng dưới cầu được thiết kế là một đường sắt đôi. Đây là một trong những tuyến đường sắt huyết mạch của Trung Quốc trong giai đoạn từ năm 1970 trở về sau. So với thời điểm hiện tại, có thể có nhiều cây cầu nổi bật hơn tại Trung Quốc, nhưng đây là một cột mốc và là tiền đề đánh dấu sự phát triển trong ngành xây dựng cầu đường của Trung Quốc. Nằm cách cầu Cửu Giang Dương Tử Đại Kiều khoảng 10 km về phía Tây là cầu Cửu Giang Dương Tử Nhị Kiều, được khởi công xây dựng vào năm 2009. Lúc này kỹ thuật xây dựng đã tăng tiến hơn, nên chỉ 3 năm sau đó, vào tháng 12 năm 2012, cầu đã hoàn thành và chính thức thông xe vào tháng 10 năm 2013.
nằm dọc bờ sông Dương Tử, còn có một hệ thống những ngôi đình, tháp và lầu nổi tiếng. Trong quá khứ từng là bến thuyền, nơi để vọng cảnh, ngắm nhìn cảnh vật sông Trường Giang từ trên cao, nơi các nhà văn và nhà thơ đương thời thường xuyên lui tới, cũng là nơi để thờ cúng các vị thần nước, thần sông tại khu vực đó. Nổi tiếng là Tầm Dương Tháp, Tỏa Giang Tháp và lầu Tỳ Bà. Đặc biệt là lầu Tỳ Bà nằm ở bờ nam sông Dương Tử, bên cạnh cầu Cửu Giang Dương Tử Đại Kiều. Nó được xây dựng vào năm đầu tiên của nhà Đường. Khu vực này tiền thân là một bến thuyền gọi là bến Tầm Dương và có lịch sử hơn 1200 năm. Chuyện kể rằng, năm Nguyên Hà thứ 10 đời nhà Đường, năm 815, nhà thơ Bạch Cư Dị bị giáng chức từ thành Trường An. Ông đã bị chuyển về xứ Giang Châu này để làm việc, nay là thành phố Cửu Giang. Mùa thu năm sau, tại nơi này, khi tiễn những người bạn của ông rời đi xứ khác, đứng trên bờ sông, ông thoáng nghe được tiếng đàn tỳ bà từ dưới thuyền đang neo đậu trên sông gần đó. Tiếng đàn trầm bổng dịu dặt đã thu hút bước chân ông tìm đến. Được biết âm thanh ấy được gảy lên từ những ngón tay của một nàng kỹ nữ đã lớn tuổi. Cô ấy cũng từ thành Trường An phiêu bạt về đây. Tiếng đàn đưa lối, hữu duyên gặp gỡ và được nghe câu chuyện về cuộc đời của người kỹ nữ, hòa cùng âm thanh tiếng đàn tỳ bà và cảnh vật xung quanh lúc bấy giờ đã khiến Bạch Cư Dị xúc động, và ông đã viết bài thơ Tỳ Bà Hành để làm quà tặng cho cuộc tao ngộ này. Tên của lầu Tỳ Bà cũng được bắt nguồn từ đây. Hiện nay nó là một danh lam thắng cảnh nổi tiếng của thành phố Cửu Giang, tỉnh Giang Tây. Bài thơ Tỳ Bà Hành cũng được in trong sách ngữ văn lớp 10 thuộc chương trình giáo dục của Việt Nam. Tỳ Bà Hành là một sáng tác nổi tiếng gắn liền với tên tuổi của Bạch Cư Dị. Với kỹ thuật đa dạng, cách diễn đạt chính xác biểu cảm cũng như sự thống nhất hài hòa giữa âm thanh bên ngoài và cảm xúc nội tâm, bài thơ đã khắc họa một cách sống động, âm thanh ngọt ngào và bay bổng mà cũng đầy ma mị của đàn tỳ bà. Cùng kỹ thuật rung nhắn nhịp nhàng, nhanh chậm, luyến lấy non già, âm hưởng cao thấp, những thăng trầm của giai điệu và dòng cảm xúc phong phú của người biểu diễn đàn tỳ bà.
Tỳ Bà Hành được ca ngợi là một kiệt tác vĩnh cửu trong thơ nhạc của Bạch Cư Dị. Đồng thời, bài thơ này cũng đưa việc sáng tác thơ tự sự lên một tầm cao mới và mở ra một con đường dùng thơ để phổ thành nhạc được truyền bá rộng rãi và thu hút giới mộ điệu khắp nơi. Trên bức tường bình phong ở phía cổng trước của lầu Tỳ Bà có một dòng chữ lớn bằng đá cẩm thạch mạ vàng là Tỳ Bà Hành. Dòng chữ này do Mao Trạch Đông viết, kèm theo đó có khắc toàn bộ bài thơ Tỳ Bà Hành của Bạch Cư Dị với tổng cộng 616 từ. Phía sau bức tường bình phong đó là tượng của Bạch Cư Dị được điêu khắc bằng đá cẩm thạch trắng. Dù khu vực tham quan không quá rộng lớn và cũng không có nhiều công trình đặc biệt, nhưng vì bài thơ Tỳ Bà Hành và lòng yêu thích nhà thơ Bạch Cư Dị nên nơi đây vẫn luôn là một trong những địa điểm tham quan nổi tiếng khi đến thăm thành phố Cửu Giang. Thành phố Lư Sơn là một thành phố cấp huyện do thành phố Cửu Giang quản lý, nằm ở phía bắc tỉnh Giang Tây và phía nam thành phố Cửu Giang. Thành phố này được đặt theo tên danh lam thắng cảnh Lư Sơn vì toàn bộ khu vực là mạng lưới hệ thống núi Lư Sơn bao bọc và nằm đối diện hồ Bà Dương. Thành phố Lư Sơn có khí hậu cận nhiệt đới ẩm và nằm trong khu vực gió mùa Đông Á, khí hậu chịu ảnh hưởng của cả núi Lư Sơn và hồ Bà Dương. Lư Sơn hiện tại có 9 thị trấn lớn nhỏ khác nhau, nổi tiếng và thu hút khách du lịch. Có thị trấn Cổ Lĩnh nằm trên đỉnh núi Cổ Lĩnh. Thị trấn này nổi tiếng với khu phức hợp các biệt thự cổ mang phong cách phương Tây. Vào đầu thế kỷ 19 và 20, một hiện tượng kết hợp văn hóa độc đáo đã xuất hiện ở đây. Vào năm thứ 21, dưới triều đại của Hoàng đế Quang Tự, nhà Thanh năm 1895, các nhà truyền giáo người Anh phát hiện ra khí hậu ở đây mát mẻ nên quyết định xây dựng một hệ thống các biệt thự ở đây và biến nơi đây thành khu nghỉ dưỡng mùa hè. Tại Cổ Lĩnh Trắng, có hơn 660 biệt thự với nhiều phong cách khác nhau, bao gồm các biệt thự mang phong cách kiến trúc từ Hà Lan, Ý, Pháp, Tây Ban Nha, vân vân. Còn có biệt thự cung điện của Tưởng Giới Thạch và Tống Mỹ Linh, cũng như của Quốc dân đảng trước đây. Có gần 100 biệt thự rộng lớn, chúng được xây dựng dành cho các quan chức quân sự và chính trị của Quốc dân đảng, được bố trí như một khu nghỉ dưỡng tránh nóng mùa hè.
Núi Lư Sơn dài khoảng 25 km và rộng 20 km, có tổng diện tích núi là hơn 300 km vuông. Toàn bộ ngọn núi có hơn 90 đỉnh. Đỉnh cao nhất là đỉnh Đại Hán Dương với độ cao là 1474 m. Lư Sơn có nhiều thung lũng, hang động, thác nước và suối. Chúng nằm rải rác trên các đỉnh núi, địa hình phức tạp và đa dạng. Năm 1996, Vườn Quốc gia Lư Sơn được đưa vào danh sách di sản thế giới. Cảnh quan địa hình của núi Lư Sơn tương đối đặc biệt, đó là cảnh quan địa hình tổng hợp do nhiều nguyên nhân, bao gồm cảnh quan địa hình kiến tạo núi đứt gãy, cảnh quan địa hình xói mòn do băng và cảnh quan địa hình nước chảy. Núi Lư Sơn nổi tiếng với thế giới bởi vẻ đẹp hùng vĩ, kỳ quan thiên nhiên và địa thế nguy hiểm. Đến nay, Lư Sơn đã được chứng nhận là công viên địa chất thế giới, danh lam thắng cảnh trọng điểm của quốc gia, một điểm du lịch cấp quốc gia 5A và là một trong 10 ngọn núi nổi tiếng hàng đầu Trung Quốc. Địa hình cao mang lại nền nhiệt độ trung bình hàng năm từ 15 đến 18 độ C đã khiến cho Lư Sơn trở thành một trong 4 khu nghỉ mát mùa hè lớn nhất ở Trung Quốc. Núi Lư Sơn có phong cảnh đẹp và ý nghĩa văn hóa sâu sắc. Đây là ngọn núi nổi tiếng về giáo dục, ngọn núi văn hóa nổi tiếng, ngọn núi tôn giáo nổi tiếng và ngọn núi chính trị nổi tiếng.
Ngoài Tư Mã Thiên leo lên các đỉnh núi tại Lư Sơn để nhìn về sông Dương Tử và hồ Bà Dương, còn có hơn 1.500 nhà thơ, nhà văn học nổi tiếng từ quá khứ đến hiện đại. Họ đã đến thăm núi Lư Sơn và để lại hơn 4.000 bài thơ và bài hát cũng như tác phẩm văn học nổi tiếng để ca ngợi nó. Nhật chiếu hương lô, sinh tử yên, giao khang bọc bố, quại tiền xuyên, phi lưu trực há, tam thiên xích, nghi thị ngân hà, lạc cửu thiên. Vừa rồi là 4 câu thơ trong bài thơ Vọng Lư Sơn Bọc Bố của Lý Bạch, dịch ra là Xa Ngắm Thác Núi Lư. Đây là bài thơ mà tôi đã được học trong sách văn học lớp 8 thuộc chương trình giáo dục ngữ văn Việt Nam. Nó cũng là cơ duyên để tôi tìm hiểu đến thành phố Cửu Giang và mong muốn được đến đây ngắm nhìn thác núi Lư một lần trong đời. Bài thơ sử dụng hình ảnh thơ tráng lệ, hùng vĩ, sự kết hợp giữa hiện thực và lãng mạn làm cho hình ảnh thác núi Lư hiện lên chân thực mà lung linh, vừa huyền ảo, vừa hùng vĩ mà cũng vừa thơ mộng. Cảnh không tĩnh mà động, làm cho bức tranh thiên nhiên thêm phần cuốn hút và hấp dẫn. Bằng tài hoa và văn chương của Lý Bạch, ông đã thể hiện được sự cảm nhận tinh tế và đầy táo bạo trong nghệ thuật so sánh về hình ảnh của dòng thác núi Lư đang cuồn cuộn chảy từ trên cao, tựa như dải ngân hà đang lạc xuống từ trên 9 tầng mây. Dòng thác được nhắc đến trong bài thơ của Lý Bạch có tên là Tú Phong Thác. Điều kiện khí hậu, nhiệt độ và địa hình tại Lư Sơn
thích hợp để trồng các loại trà đặc sản. Trà Lư Sơn Văn Vụ được trồng tại Lư Sơn, được xếp vào top 10 loại trà nổi tiếng tại Trung Quốc. Kỹ thuật chế biến trà thủ công và pha trà truyền thống Lư Sơn Văn Vụ được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của tỉnh Giang Tây. Trà Lư Sơn Văn Vụ được sản xuất lần đầu tiên vào thời nhà Hán, nhưng trước đó nó đã có nguồn gốc khá lâu đời. Chúng được lai tạo từ các giống trà hoang mọc trên địa hình núi cao. Chúng đã được các nhà sư đạo giáo chọn lọc và trồng trọt khi họ đến Lư Sơn tu hành. Sau đó khi Phật giáo du nhập vào Trung Quốc, đến thời Đông Hán, có hơn 300 ngôi chùa Phật giáo ở núi Lư Sơn. Các nhà sư tu hành ở đây, họ leo lên những vách núi đá hiểm trở để tìm và hái trà. Sau đó họ chọn ra được những giống trà ngon và phù hợp với khẩu vị, bắt đầu nhân giống và trồng nhiều hơn. Sự phát triển của Phật giáo cũng có ảnh hưởng trực tiếp đến sự phát triển của trà, trong khi Phật giáo Thiền Tông tại đây lại dùng trà là phương thức để kết nối đặc biệt. Vào thời nhà Tống, trà Lư Sơn Văn Vụ được xếp vào loại trà cống nạp cho triều đình và có ghi chép trong các sách và tư liệu lịch sử. Trà Lư Sơn Văn Vụ được thu hoạch vào cuối tháng 4 và đầu tháng 5. Đọt trà non chỉ được hái 3 cm, không hái lá bị sâu bệnh và không hái trà lúc trời mưa. Đọt trà tươi hái xong được trải đều và để trong môi trường khô thoáng trong khoảng 4 đến 5 giờ. Sau đó tiến hành rang trà ở nhiệt độ 80 độ C. Đến khi đọt trà giảm xuống 70% độ ẩm bên trong và thu nhỏ lại từ 3 cm còn 1 cm là có thể thành phẩm. Tọa lạc dưới chân núi Lư Sơn, thị trấn Ôn Tuyền, thành phố Lư Sơn, tỉnh Giang Tây, là chùa Đông Lâm. Đây là một vùng đất thanh tịnh, tích hợp hành hương, thực hành, quảng bá Phật Pháp, giáo dục, từ thiện và nghỉ dưỡng. Chùa Đông Lâm ở Lư Sơn được thành lập vào thời nhà Tấn và phát triển hưng thịnh vào thời nhà Đường.
Trước khi Phật giáo du nhập vào Trung Quốc, tại Cửu Giang có hệ thống các giáo phái cổ xưa đã cùng nhau tồn tại và phát triển, nổi bật là Nho giáo và Đạo giáo. Sau khi Phật giáo du nhập vào Trung Quốc và phát triển mạnh mẽ vào thời nhà Đường, tại đây đã hình thành thêm một tông giáo mới của Phật giáo có tên là Tịnh Độ Tông. Người sáng lập ra chùa Đông Lâm là nhà sư Huệ Viễn, sinh năm 334, mất năm 416 sau công nguyên. Vào năm Thái Nguyên thứ 6 của triều đại nhà Tấn, năm 381 sau công nguyên, Huệ Viễn từ phía bắc sông Dương Tử đi về phía nam sông Dương Tử. Ông muốn tìm một nơi nhàn nhã để nghỉ ngơi và tu hành. Huệ Viễn đã quyết định dừng chân tại đây. Vào năm Thái Nguyên thứ 9 của nhà Tấn, năm 384 sau công nguyên, thống đốc của Giang Châu đương thời là Huân Nghị. Huân Nghị đã chủ trương xây dựng chùa Đông Lâm cho nhà sư Huệ Viễn. Vào năm Thái Nguyên thứ 11, năm 386 sau công nguyên, chùa Đông Lâm được xây dựng. Sau khi ngôi chùa hoàn thành, Huệ Viễn đã trụ trì chùa Đông Lâm trong hơn 30 năm. Lúc bấy giờ quy tụ hàng nghìn người tu khổ hạnh, đã chiêu mộ 123 nhà sư uyên bác của Trung Quốc và nước ngoài tham gia hội Bạch Liên Hoa để cùng nhau dịch kinh Phật và viết lại hệ thống giáo lý. Một tông giáo mới trong Phật giáo được khai sinh, đặt tên là Tịnh Độ Tông. Sau đó những người này đã đi khắp nơi để truyền bá Tịnh Độ Tông trong khắp Trung Quốc và nước ngoài. Nhà sư Huệ Viễn trở thành người sáng lập Tịnh Độ Tông của Phật giáo. Các công trình trong chùa Đông Lâm được bố trí trật tự và hài hòa. Phần chính nằm trên một trục thẳng đứng từ chân núi lên đỉnh núi. Phần chánh điện lớn nhất có tên là Điện Thần Vận. Bên trái và bên phải của chính điện là Điện 500 vị La Hán. Trải dài hai bên trục đường chính là sảnh đón tiếp khách và nơi lưu hành kinh Phật. Ngoài ra nằm trên trục chính theo thứ tự còn có Điện Thiên Vương, phía sau là hội trường Phật Ngọc và cuối cùng là hội trường Hội Tam Tiêu. Văn hóa kiến trúc của nhà Đường tại chùa Đông Lâm đã thể hiện niềm khao khát văn hóa Phật giáo, lòng tin tín ngưỡng sâu sắc, phơi bày sự hoành tráng của một thời đại Phật giáo hưng thịnh. Từ không gian kiến trúc, hình dáng và kết cấu của các điện thờ, hội trường đến các chi tiết trang trí, hình vẽ, điêu khắc thể hiện văn hóa Phật giáo có tính tiếp thu, dung dưỡng, thay đổi, thích nghi và hòa hợp, mang đến một tầm nhìn mở về vẻ đẹp của một tôn giáo. Và đây cũng là một khía cạnh của nghệ thuật và sức ảnh hưởng của một tôn giáo đến nghệ thuật kiến trúc và mỹ thuật.
vào tháng 5 năm 2013, tượng Phật khổng lồ Đông Lâm, bức tượng Phật A Di Đà bằng đồng cao nhất thế giới tại chùa Đông Lâm đã được hoàn thành, với tượng Phật A Di Đà bằng đồng mạ vàng cao 48 m làm cốt lõi. Tượng Phật Đông Lâm gồm có 3 phần: đài hoa sen, thân Phật và phần mái che tượng Phật gọi là hỏa diễm bảo cái. Riêng tượng Phật A Di Đà bằng đồng đúc cao 48 m tượng trưng cho 48 lời nguyện lớn của Đức Phật A Di Đà. Tổng chiều cao từ đài hoa sen đến đỉnh của mái che là 81 m, tượng trưng cho 81 gian khổ trên con đường thành Phật. Có tổng cộng 48 ký vàng đã được phủ bên ngoài tượng Phật trong quá trình đúc để làm cho thân Phật bên ngoài, dù là ban ngày hay trong đêm tối, đều phát ra ánh sáng vàng nổi bật khi nhìn từ phía xa. Từ trục đường trung tâm dưới chân núi lên đỉnh núi phải đi qua nhiều chánh điện, với hai bên là các hội trường và khu phức hợp. Ở giữa đoạn đường có một thung lũng nhỏ chia cắt, có một cây cầu nhỏ đã được xây dựng để nối liền đoạn đường, gọi là Phí Hồng Kiều, bởi vì phần móng cầu được xây dựng theo hình vòm, nhìn như một chiếc cầu vồng. Bước qua khỏi cầu là con đường bậc thang cuối cùng để đến với tượng Đại Phật trên đỉnh núi, gọi là đường Cát Lạc. Cát trong từ Cát Tường và Lạc trong từ An Lạc. Hình ảnh thung lũng chia cắt đoạn đường là tượng trưng cho trở ngại của con đường tu tập. Phí Hồng Kiều chính là ranh giới của sự giác ngộ. Nghĩa là sau khi du khách bước qua khỏi cầu Phí Hồng Kiều, mọi buồn phiền và những điều không may mắn đều nằm lại ở phía sau. Phía trước mặt là đường Cát Lạc. Hành trang của du khách chỉ có điềm lành cát tường và niềm vui an lạc để đến với tượng Phật. Trên đỉnh núi nơi tượng Phật tọa lạc là một mặt phẳng hình vuông với tổng diện tích là 16.000 m². Ngay tại trung tâm là hội trường Vô Lượng Quang Điện rộng hơn 6.000 m². Bên trên hội trường tại 4 góc vuông có đặt 4 pho tượng mạ vàng được xem là tứ đại hộ pháp bên cạnh Phật A Di Đà, lần lượt là Quan Âm Bồ Tát ở góc Đông Nam, Đại Thế Chí Bồ Tát ở góc Tây Nam, Phổ Hiền Bồ Tát ở góc Tây Bắc và Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát ở góc Đông Bắc. Tại trung tâm chính là đài sen và tượng Đại Phật. Tượng Phật đứng trên đỉnh núi phía Tây nhìn về phía đông, xung quanh là các ngọn núi cao hơn, xếp thành hình vòng cung, bao bọc lấy tượng Phật tạo thành một phong thế gọi là Bách Nhạc Triều Tông.
Lâm Đại Phật đại diện cho trình độ cao của nghệ thuật kiến tạo tôn giáo đương đại và là tác phẩm kinh điển trong số các tác phẩm nghệ thuật tạo tác tượng Phật trong thời hiện đại. Nó là thành quả của sự đúc kết kinh nghiệm lâu dài, sự tìm hiểu học hỏi từ nền tảng có sẵn trong quá khứ, sự chọn lọc tinh hoa từ khắp nơi. Hình dáng tổng thể của tượng Phật tiếp thu những ưu điểm của tượng Phật ở hang động Long Môn tại Lạc Dương, tượng Phật ở Đôn Hoàng, tượng Đại Phật Kamakura tại chùa Kotoku-in của Nhật Bản, và hình ảnh họa tiết từ tranh ảnh Phật giáo Ấn Độ cổ đại kết hợp với các đường nét biểu cảm của các tượng Phật thời nhà Đường. Nó đã đạt được mức độ kết hợp cao nhất của tinh thần tôn giáo. Đông Lâm Đại Phật với tư thế oai nghiêm thể hiện tâm hồn rộng lượng của Đức Phật A-di-đà như một người cha yêu thương, cùng biểu cảm từ bi thể hiện tình thương vô bờ bến và không phân biệt của Đức Phật A-di-đà đối với chúng sanh. Trong lịch sử, chùa Đông Lâm đã có những đóng góp to lớn cho việc trao đổi văn hóa và giao lưu hữu nghị giữa Trung Quốc và Ấn Độ, Trung Quốc và Nepal, Trung Quốc và Nhật Bản, đồng thời có uy tín cao trong khu vực Đông Nam Á và châu Á. Ngoài các hội trường, các chánh điện, còn có các cơ sở phúc lợi như viện dưỡng lão, nhà tưởng niệm. Chùa và tượng Đại Phật mở cửa miễn phí cho công chúng đến tham quan quanh năm. Hương, nến và đồ ăn chay cũng như kinh Phật đều miễn phí. Đây là địa điểm tu hành uy tín tại Trung Quốc, cũng như địa điểm tôn giáo được quốc gia bảo vệ. Nằm ở tỉnh lộ 306, huyện Vĩnh Tú, thành phố Cửu Giang, khu thắng cảnh Lư Sơn Tây Hải thuộc khu vực phía tây nam thành phố Cửu Giang. Đây là một danh lam thắng cảnh cấp quốc gia 5A, khu bảo tồn nước quốc gia, công viên rừng quốc gia,
và hồ chứa nước bằng đập đất lớn nhất châu Á. Trong khu danh lam thắng cảnh này có núi Văn Cư với ý nghĩa văn hóa Phật giáo Thiền Tông sâu sắc và hồ Giá Lâm với những làn sóng xanh vun đắp lấy những hòn đảo bên trong hồ. Nơi đây được công nhận là có bầu không khí trong lành hạng nhất và chất lượng nước hạng nhất Trung Quốc. Tổng diện tích quy hoạch của danh lam thắng cảnh Lư Sơn Tây Hải là 495 km², được chia thành hai khu vực gọi là Lư Sơn Tây Hải và khu vực núi Văn Cư. Khu vực hồ Giá Lâm có diện tích mặt nước là 308 km². Trong hồ với hơn 8.000 hòn đảo, chúng có diện tích lớn nhỏ và nhiều hình dạng khác nhau. Khu thắng cảnh Lư Sơn Tây Hải nằm trong vùng khí hậu cận nhiệt đới gió mùa, có độ che phủ rừng cao, khí hậu ấm áp, ẩm ướt, 4 mùa rõ rệt quanh năm, nhận được đủ ánh nắng và có lượng mưa dồi dào. Nước ở hồ Lư Sơn Tây Hải sâu và tinh khiết, nó có độ sâu trung bình là 45 m và tầm nhìn hơn 11 m. Nước ở đây được đánh giá là chất lượng hạng nhất và không khí trong lành hạng nhất quốc gia. Nó cũng sở hữu dự án thủy điện đập đất lớn nhất châu Á, chính là nhà máy thủy điện hồ Giá Lâm. Hồ Giá Lâm được mở rộng diện tích mặt nước khi xây dựng hoàn thành đập nước vào cuối năm 1975. Con đập dài hơn 590 m và chiều cao tối đa là 62 m. Đây là hồ chứa nước lớn nhất cả nước là 3,2 tỷ mét khối và tổng dung lượng lưu trữ
là 3,4 tỷ mét khối. Khu vực hồ có hơn 8.000 hòn đảo lớn nhỏ với hình dạng và kích cỡ khác nhau, điển hình như đảo Tình Yêu, đảo Văn Cư, đảo Nữ Thần, đảo Thương Hải, đảo Nhược Khê, đảo Minh Châu và đảo Tan Điền, vân vân. Các hòn đảo có vị trí khá gần nhau, một số hòn đảo trong đó còn được kết nối bằng những cây cầu, mang lại sự thuận tiện trong quá trình di chuyển để tham quan giữa các đảo. Những ngọn núi và những con sóng xanh được bao quanh những hòn đảo hiện lên như những viên ngọc lục bảo được đặt trên một tấm thủy kính trong vắt soi lên nền trời. Bên cạnh hồ Giá Lâm còn có Giá Lâm Cổ Trắng với những hoạt động du lịch và trình diễn văn hóa phục vụ du khách tham quan. Núi Văn Cư ở góc đông nam thuộc Lư Sơn Tây Hải. Núi Văn Cư có nhiều đỉnh cùng với nhiều tảng đá có hình thù kỳ lạ, với các suối và thác nước tự nhiên. Nơi đây tập hợp nhiều đền chùa cổ kính và các địa điểm tham quan vô cùng nổi tiếng như Thác Ngũ Long, Thiên Niên Vạn Hạnh Lâm, Liên Hoa Thành đều là những danh lam thắng cảnh thuộc núi Văn Cư, được đông đảo du khách ưu tiên lựa chọn khi đến tham quan khu vực này. Núi Văn Cư là trung tâm hành hương Phật giáo nổi tiếng của Phật giáo Thiền Tông Trung Quốc. Chùa Chân Như nằm dưới chân núi Văn Cư có lịch sử hơn 1.200 năm. Chùa Chân Như tên đầy đủ là Vĩnh Tu Chân Như Thiền Viện. Chùa được xây dựng vào năm Nguyên Hà thứ 3 của nhà Đường, năm 808, thuộc triều đại của Hoàng đế Hiến Tông, tức là Lý Thuần. Và đây cũng là nơi khai sinh ra giáo phái Tào Đổng của Phật giáo Trung Quốc, với 5 giáo phái hợp nhất thành một thuộc Phật giáo Thiền Tông, gồm có Vị Dương Phái, Vân Môn Phái, Lâm Tế Phái, Pháp Nhãn Phái
và Tào Đổng phái. 5 phái này hợp nhất thành một và lấy tên là Tào Đổng. Giáo phái Tào Đổng cũng có sức ảnh hưởng đặc biệt đến Phật giáo Thiền Tông ở Nhật Bản và Hàn Quốc. Nó chú trọng thiền định và hoạt động nông nghiệp, sống đơn giản, thanh đạm cùng với chân lý là thanh tâm an lạc, sự trân trọng và lòng biết ơn. Với 2 khía cạnh là thực hành tu tập thiền định để ổn định nội tâm và rèn luyện kỹ năng gieo trồng nông nghiệp. Tự tạo ra thực phẩm từ hạt giống được quyên tặng từ mọi người, nghĩa là dù tu hành nhưng vẫn có khả năng lao động. Thông điệp đơn giản nhưng mang ý nghĩa sâu sắc là rèn luyện tâm tính hài hòa, sự điềm tĩnh trong tâm hồn thông qua thiền định, đồng thời thực hành kỹ năng lao động thông qua trồng trọt gần gũi với thiên nhiên. Lạc Tinh Đôn nằm ở trung tâm Hồ Bà Dương, cách thành phố Lư Sơn 2 dặm về phía nam. Tổng diện tích của Lạc Tinh Đôn chỉ vỏn vẹn 1.800 m2 với độ cao là gần 22 m. Một tảng đá được cho là đá thiên thạch nằm giữa hồ. Trên đó có xây một ngôi đền và một ngôi tháp. Chúng được xây dựng vào thời nhà Tống và tu sửa trang trí lại vào thời nhà Minh bằng kiến trúc và mỹ thuật mang đậm phong cách của triều đại nhà Minh. Lạc Tinh Đôn nằm giữa lòng hồ, xung quanh là mặt nước bao la. Đến mùa khô hạn, nước trong lòng hồ cạn dần thì khung cảnh xung quanh lại thay đổi. Bao bọc lấy Lạc Tinh Đôn là những đồng cỏ xanh ngát Bắc Tận. Khách du lịch đến tham quan Lạc Tinh Đôn có thể di chuyển bằng xe hoặc đi bộ từ bờ hồ vào mùa khô.
Đây là một kỳ quan địa chất nổi tiếng và là điểm thu hút khách du lịch ở khu vực Hồ Bà Dương. Đêm xuống Lạc Tinh Đôn nằm độc lập sáng rực giữa mặt nước bao la như một ngôi sao từ trên trời rơi xuống trái đất. Thành phố Cửu Giang là một thành phố du lịch tuyệt vời ở Trung Quốc với hơn 2.000 danh lam thắng cảnh riêng biệt khác nhau, từ sông hồ, hang động, núi, thác nước, rừng nguyên sinh, rừng ngập nước, mỗi một thắng cảnh đều mang một vẻ đẹp riêng. Đến thăm thành phố Cửu Giang để chắc chắn một điều, những thứ chúng ta được học, được nghe, được nhìn, được trải nghiệm và được cảm nhận, chúng không bao giờ là uổng phí. Và giá trị của tri thức, của việc học hành cũng mãi mãi không bao giờ lỗi thời. Vừa rồi là một số địa danh du lịch thú vị tại thành phố Cửu Giang. Mong rằng góp một phần thông tin hữu ích đến quý bạn gần xa khắp nơi. Còn nhiều địa danh du lịch thú vị khác đang chờ chúng ta khám phá. Nếu bạn cũng là một người yêu thích du lịch và khám phá Trung Quốc, hãy gợi ý cho mình một thành phố du lịch tiếp theo bên dưới phần bình luận nhé. Mình là Su đó đây. Cảm ơn bạn đã xem video, like, share cũng như là theo dõi kênh của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những vlog tiếp theo nhé.